Giờ ta mất nhau, tình yêu bắt đầu không phải để tìm nỗi đau. Giờ giây phút này chẳng còn thấy em bên anh về sau. Nhiều khi nóng giận, nhiều khi cãi nhau, để rồi cuối cùng ta lại trở về với nhau. Đôi tay này cần nâng niu, vì em là người anh yêu. Dù cho tận thế vẫn yêu em, luôn yêu em. Đừng hòng ai dần lấy, anh không buông, anh không buồn. Dẫu cho thời gian khiến anh quên lãng, vẫn nhớ một mình em, vì em xứng đáng. Tận sâu tiềm thức anh không buông tay em đâu, vì lòng anh chỉ muốn em bên mình mãi. Không cho phép em đến với một ai nếu như anh vẫn tồn tại.